Một con khỉ ghè muốn đến lấy bảo bối. Ai cho ngươi cái gan đó? Này ta muốn đánh cái cung này chơi. Nghe quen thuộc vậy. Anh hai đến làm gì vậy? Phản chơi, đỉnh. Này không phải ngươi đã phản thiên rồi sao? Ta chỉ ngươi đến một nam ngư hải khác được khum. Nhớ ngày trước ngươi trông đồ của ta, 7 gói quê cây 3 chai Seven Up. Cúng tổ tiên chứ có phải cúng khỉ đâu. Ta cứ muốn hấu hải này đấy. Thiệt hà bà thơ, ta sẽ không nói với ngươi là ta còn có một bộ skin bình nguyên vô tà tả một nó. Đúng là chó rách áo ôm mà. Hấu hải còn 3 người nữa cơ mà. Nếu ngươi muốn đánh, có thể tìm đến Đông Hải, view biển, gió mát, ghế em, hay ta cung cấp mì hải sản trọn gói cho ngươi. Full top bờ ra bình. Vì sống còn của bản thân. Ở đây nhỏ như lỗ mũi nên ngươi lên thiên mà chơi, lên đấy tha hồ mà trượt patin. Ấy khỉ đâu? Phụ vương, độn giày của ngươi. Ôi trai cưng, bị khỉ đầu chó cuỗm rồi. Thiên đình, cạn phước rồi.